Hello. Hai mọi người, mình là tôi đây. Khi mà các bạn thấy được một cái máy lò vi sóng ở đây thì chính là các bạn biết là tôi là làm một cái chủ đề nấu ăn đúng không? Thì chủ đề nấu ăn hôm nay sẽ lại là dành cho những bạn lười. Hôm nay tôi sẽ muốn giới thiệu các bạn cách làm bánh. Các bạn biết bánh brownie đúng không? Cái bánh mà sô cô la mà nó ngọt các bạn, nó đặc ấy. Tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn cách làm bánh brownie trong vòng 1 phút đồng hồ với lại lò vi sóng đây. Và do đây là một món tráng miệng nhanh gọn lẹ cho nên các bạn sẽ không cần khuôn ha, và các bạn sẽ cần ly nè, hoặc là những cái chén nhỏ nhỏ như vậy, ly uống cà phê, hoặc là ly uống nước, hoặc là uống trà, đó những cái này. Và để làm cái bánh này chúng ta sẽ cần những nguyên liệu này. Thì trên bàn của tôi đây là một số nguyên liệu cơ bản để các bạn làm bánh brownie bằng lò vi sóng. Chả là bánh brownie cho nên các bạn sẽ cần bột mì với lại là bột cacao. Thì cacao này là cái cacao mà các bạn dùng để uống cacao nóng ấy. Cái đó là đường. Chúng ta thì cần có bơ. Nhưng nếu mà các bạn không có bơ thì sao? Các bạn có thể thay bằng dầu ăn ha. Hai cái này có thể thay thế cho nhau. Sữa. Mà nếu mà lỡ đang thèm quá mà không có sữa thì sao? Các bạn có thể thay bằng nước ha. Muối. Thì các bạn sẽ tự hỏi là tại sao đang món ngọt mà lại có muối ở đây. Thì cái muối này tôi sẽ giải thích cái lý do phía sau ha. Sô-cô-la chip và sô-cô-la trắng, cái này để thêm vào thôi, không bắt buộc. Chúng ta bắt đầu làm thế nào. Rồi bây giờ tôi sẽ đun chảy cái phần bơ bằng lò vi sóng trước. Thì các bạn nhớ ha, có bơ thì dùng bơ, mà có dầu thì dùng dầu. Có nằm sải đó. Tôi biết là nhiều lúc mà các bạn đang thèm cái gì á, muốn làm không có nguyên liệu một mình. Đầu mùi bơ rần rồi nè. Thì cái này các bạn đun cách thủy cũng được ha. Mà cái này tôi cho là vi sóng cho nó làm nhanh. Wow, nóng. Nóng quá. Ok. Rồi bắt đầu phần trộn nó sẽ nhanh gọn lẹ đúng không các bạn? Và ở đây các bạn cũng sẽ có hai lựa chọn. Thì các bạn có thể trộn trong tô để cho nó mịn, nó không có bị lợn cợn. Nhưng mà nếu các bạn lười quá, lười ơi là lười luôn, thì các bạn trộn trực tiếp trong ca luôn. Trộn trong ca mấy lần tôi đi làm nó sẽ có hơi lợn cợn chút xíu. Cái bột đó các bạn, nó không có được tan hết, nó hơi lợn cợn xíu. Ok, bắt đầu. Các bạn lưu ý là các bạn phải trộn cái phần nước trước nha, cái phần chất lỏng ấy, chứ đừng có trộn phần khô trước. Ok, đầu tiên chúng ta sẽ cần bỏ 2 muỗng canh bơ vào. Thôi tôi sẽ cho 4 muỗng. 4 muỗng sữa. Rồi, cho muối, vanilla. Các bạn khuấy cho tan đều. Lúc mà các bạn làm trong tô thì các bạn sẽ dùng đồ đánh trứng rồi đúng không? Nhưng mà nếu các bạn làm trong ly thì sao? Với ly chúng ta sẽ dùng cái nĩa. Trong cái ly này tôi sẽ làm cái phiên bản nghèo khó hơn là dầu ăn với lại nước. Trong ly tôi sẽ cho 2 muỗng dầu ăn, 2 muỗng nước luôn. Tương tự như ban nãy là cho muối và vanilla vào. Trong ly là cái lượng bằng 1/2 cái lượng trong tô các bạn ha. Đây là phiên bản làm khi các bạn không có gì trong tay. Màu của hai cái nó sẽ hơi khác nhau chút xíu các bạn ha. Bên đây nó nhạt màu hơn. Rồi các bạn sẽ cho lần lượt. Đầu tiên là bột cacao. Bên đây là 4 muỗng, đây là 2 muỗng. Ok, xong bên này, ra bên cái ly. Đây sao nó còn bé mịn hơn bên đây ta. Ngộ nhỉ. Rồi các bạn cho đường, bên đây 4 muỗng, bên đây 2 muỗng. Thế thì
các bạn thể gia giảm theo cái khẩu vị của mình ha. Mà thơm ghê luôn á, đúng là mùa cacao không bao giờ sai các bạn, không bao giờ sai lầm. Cho cái lì thì các bạn gọi thoải mái ha. Cuối cùng là bột, thì bên đây các bạn cho 8 muỗng và bên đây các bạn sẽ cho 4 muỗng. Công thức chuẩn là công thức bên cái ly này nha các bạn. Bên đây thì tôi gấp đôi lên rồi. Các bạn cũng phải công nhận với tôi là cái màu hơi khác đúng không? Bên đây nó nhạt hơn nè. Cho sô-cô-la vào trang trí. Bên đây tôi sẽ cho sô-cô-la trắng. Và chúng ta cho vào lò vi sóng nha, 1 phút. Thì tùy vào cái lượng bột các bạn cho vào ấy, nó có thể chín chậm hơn 1 phút hoặc là nhanh hơn 1 phút. Cho nên tôi sẽ nấu riêng biệt ra ha, 3 lần. Bắt đầu. Cái này ăn ngon lắm các bạn. Ăn được lắm, tôi làm mấy lần rồi. Nó không hề là những bánh brownie nhưng mà nó cũng rất là ngon. Mấy công thức gọi là làm nhanh mà ăn ngon á thì tôi thấy này là ngon nhất. Bạn nhớ phải kiểm tra nha, coi nó chín chưa nha. Hình như là chín rồi các bạn. Ồ, chín rồi. Tiếp theo sẽ là cái ly. Cũng 1 phút nữa các bạn ha. Thơm lắm luôn á. 5, 4, 3, 2, 1. Tiên. Ok luôn. Cuối cùng cái này các bạn đặc hơn. Thỏ này không ăn cỏ nha, thỏ này ăn brownie. Thì lý do tại sao các bạn cho thêm muối vào trong bánh, khi các bạn ăn bánh nó sẽ không quá ngọt, nó mặn mặn ngọt ngọt, ăn rất là ngon, cực kỳ ngon. Bạn nên ăn loại sữa ha, để cho uống cho nó thông á, thì nó hơi đặc, bánh hơi đặc xíu. Tôi đã từng ăn brownie 1 lần rồi, thì nếu mà so với lại brownie thông thường á thì cái này nó sẽ hơi ướt và nó hơi đặc một xíu. Brownie bình thường nó sẽ không phải xốp, nói chung là nó cũng đặc nhưng mà nó không đặc bằng như kiểu như vậy. Này thì nó hơi đặc xíu mà ăn vẫn ngon các bạn. Đảm bảo ngon, đảm bảo ngon, ngon dựng tay luôn. Bây giờ ăn tới cây nhà lá vườn ha. Nếu mà bên đây nó có thoang thoảng thêm cái mùi bơ sữa thì cái ly bên đây là nó hoàn toàn đậm vị sô cô la luôn, toàn bộ là vị sô cô la luôn, ngon số chết. Nhưng mà cái ly bên đây các bạn ăn cảm thấy nó đặc hơn cái ly này nhiều lắm luôn á. Cái này là đặc hơn nhiều, vị thì ngon mà ăn thấy nhẹ nhẹ. Cuối cùng với sô cô la trắng, cùng một chất như cái này mà có thêm sô cô la trắng, tôi nghĩ nó sẽ ngọt hơn. Ăn cũng không thấy ngọt hơn bao nhiêu đâu các bạn. Ok, thì nếu mà xếp lại cái nào tôi thích hơn á
Cái này thích nhất nè, cái thích thứ hai, cái thứ ba. Thì cả ba cái vị nó đều gần gần như nhau thôi các bạn. Nếu các bạn có thời gian các bạn thử ở nhà xem sao nha. Đảm bảo dễ làm, đảm bảo ngon. Thì nếu các bạn thích video này đừng quên like và đăng ký cho kênh Tuesday Diary nha. Tạm biệt.